Cái này máy phát kích thích của máy phát điện 2500 kVA, áp 6 kV. Cái này là máy phát kích thích thôi, gồm có 14 cuộn, quấn đồng khuôn hết một lớp. Cái này gồm 14 cuộn dây, dây này đấu được tiếp hết. Đây là cuộn dây của nó đây, nó 14 cuộn, 2 sợi 90, 180 vòng, 180 vòng. 14 cuộn này đấu được tiếp nhau hết. Quấn 2 sợi thì 90 này. Nó quấn cái đạp chân ở dưới thì phần trên này nó có đấy. Cuộn dây đồng khuôn một lớp thôi, rất đơn giản. Thì cơ bản là cái này phải lấy mẫu khuôn cho nó chuẩn, làm sao vào nó không bị ngắn hoặc bị dài quá. Trông càng đơn giản như thì càng lấy mẫu khuôn càng phải chuẩn bấy nhiêu. Phần lấy mẫu khuôn là cực kỳ quan trọng. Đây các bạn xem cái khuôn người ta đang quấn trên má khuôn một thôi. Và quấn tất cả là 14 cuộn. Mỗi cuộn là 180 vòng, tập 2 sợi khi 0,9. Đây được 4 cuộn rồi. Tất cả là 14 cuộn đấy. Khi có đủ 14 cuộn thì bắt đầu lồng vào. Thậm chí là vừa quấn đến đâu thì vào đấy cũng chẳng sao. Cuộn dây rồi còn cái sắt đây, sắt này nó là tôn rất là mỏng, và bên ngoài người ta hàn cái đường hàn này để giữ đấy, khỏi sổ. 1, 2, 3, 4 tẹp các tạo với nhau. Đây, bây giờ chuẩn bị được vào dây thì lồng giấy đó. Các bạn xem mà người ta lồng giấy này. Có 14 rãnh này, lồng nó đơn giản thôi. Đây, dây nó khuôn lớp đơn rất là dễ. Lồng xong thì bắt đầu lồng dây các bạn ạ. Đây xong ấy, vào đấy. 14 cuộn là đẹp. Bóng. Trông rất là sóng nhá. Căn nêm bằng Texonlit dày 2,5 ly đấy các bạn ạ. Bây giờ người ta đi luồn gen. Luồn gen nên là phải đo cái khoảng cách nó vừa phải để sao khi nó mình cạo đầu dây nó không bị cái ngắn cái dài. Cái lồng gen nó cũng là một cách phải có kỹ thuật ấy. Tua nhanh cho các bạn xem đỡ sốt ruột. Là đang lồng gen đấy. Lồng gen xong rồi thì bắt đầu cạo đầu dây thôi. Các bạn xem cái người ta xoắn đầu dây này. Để cho nó đẹp thì người ta bẻ một cái đầu đi, một đầu lại, đầu đi đầu lại trông nó đẹp. Đấy các bạn xem đấy, một đầu bẻ đi, một đầu bẻ lại. Tôi không hàn đồng cái kiểu nổ đâu, chủ yếu hàn thiếc à. Các bạn nhìn sang cái mối nối xoắn vào trên này nó tiếp xúc rất là tốt này, sau này hàn thiếc nữa thì cực là bền và đảm bảo kỹ thuật. Mình đi dây của gì cũng được, nhưng mình bẻ cái đầu dây nó theo chiều của nó thì nó đẹp.
bạn để ý người thợ người ta bẻ cái đầu dây nó theo chiều đấy, một cái đi một cái lại, và xem kỹ cách người ta buộc mấy hàn đấy. Xoắn như này chưa cần hàn đã được rồi. Thế nhưng mà khi hàn tiếp nữa thì càng tuyệt vời, bảo làm tiếp xúc 100%. Ở chỗ của tôi chủ yếu là chị em phụ nữ người ta làm cái này thôi, dây tròn dưới cho phụ nữ làm, còn nam giới thì làm dây dẹt, làm máy biến áp. Thế các bạn cứ để ý cái đầu dây ấy, nó đi thành một, nó xếp vào nhau rất là đẹp. Bây giờ là hàn những cái đầu dây ra, 3 pha mà các bạn. Cái đầu dây ra nào cũng phải rất cẩn thận đấy, bảo đảm mũi hàn chắc, bền và chịu được cái dòng của cả cái máy. Nên nhiều khi nếu mà làm sai cái này cũng là dẫn đến cái nổ cáp như chơi các bạn. Các bạn xem người ta buộc cái đầu dây vào cái cáp ấy, cáp ra ấy, rất là cẩn thận, bảo đảm tất cả mũi buộc khi buộc xong chưa cần hàn cũng đã chịu được cái dòng kích thích của máy phát làm việc. Các bạn xem người ta buộc rất cẩn thận đấy. Xong là hàn thôi. Cái này dây nhỏ dùng máy hàn sung là hàn được. Rất là ngấu bạn nhé, mà có thể nhìn rõ máy hàn nó rất là ngấu. Hàn rất là nhanh. Phần tiếp theo thì tua nhanh cho các bạn là xem nó đã rất rồi. Cái phần hàn đấy.
Mới hàn rất là ngấu đó. Hàn xong là các bạn thấy người ta băng cái đầu dây này, đó mới nổi gen. Làm kỹ nữa các bạn, nhiều người lấy đa số nhiều tiệm làm ấy. Ở cái đầu này hàn ấy, xong rồi chỉ cần đồng mức gen chứ không băng. Nên các bạn thấy đấy, bọn tôi băng hết. Sau đó mới rút gen bên ngoài. Cái chỗ này tôi để chậm để các bạn nhìn thấy rõ chi tiết cách người công nhân ta làm. Các bạn thấy là cái cách làm nó cẩn thận và đúng quy trình kỹ thuật nó như thế nào. Nghề quấn của mình là chủ yếu là cẩn thận và làm đến đâu được đến đó, thì yên tâm khi chạy chả sợ hỏng, sợ bị bảo hành bao giờ. Vật liệu tốt nào đúng quy trình, ok, không có sợ gì hết. Xoắn cho gen vào trong và ra ngoài là tuyệt vời luôn, chịu bền, đảm bảo bên cái điện đồ, đảm bảo bền cơ. Khi nồi gen rồi bây giờ là xếp đầu dây thôi và cố định nó. Việc cố định đầu dây này dùng dây rút các bạn ạ. Dây rút thì là cố định các bạn nhé, chứ không phải là dùng dây rút để mà đai đâu, cố định đó. Cố định xong sau đó thì bắt đầu mới cho dùng băng thủy tinh băng đai lại và cắt dây rút đi. Khi băng đai xong thì cho trong lò sấy 6 đến 8 tiếng. Cái này cấp B nên trước khi sơn tẩm nó sấy 110 độ thôi. Và sấy xong 110 độ sau thì bắt đầu mới sơn tẩm cấp B. Sau sơn tẩm cấp B 130 độ 8 đến 10 tiếng thì mới bỏ ra ngoài sơn phủ. Đấy. Các bạn nhớ quy trình là sơn tẩm sấy thấy các bạn nhá. Đây đã cố định xong một đầu đấy. Đầu kia cũng rất là nhanh thôi. Các bạn nhìn thấy đẹp không? Khá đẹp. Đây chỉ là cố định khi mà sau đó là dùng băng thủy tinh, băng đai này thì nó mới bền. Cái nhựa nó không bền trong môi trường nhiệt, mà không bền trong thời gian nó bị ải, nó giòn. Băng cố định xong các bạn nhìn thấy đẹp không? Đẹp quá. Chuẩn luôn. Đây các bạn thấy chưa? Khi xong sơn thấy rồi, tẩm rồi, bây giờ sơn phủ ạ. Cái băng ở đầu các bạn thấy là băng thủy tinh hết. Sơn này là sơn phủ cách điện các bạn nhé, không phải sơn thường đâu. Sau khi sơn tẩm người ta mới sơn phủ. Sơn tẩm sơn cấp B rồi, lấy 130 độ. Trong vòng 8 đến 10 tiếng sau bỏ ra để còn 70 độ thì bắt đầu cái sơn phủ cái điện bên ngoài. Đấy. Bạn phải nhìn rõ đấy. Đó. Cái sơn này tôi mua 600.000 một kg đó bạn. Đắt lắm đấy. Sơn này sơn của Anh Quốc. Nói chung cái xích to của máy phát kích thích cho máy phát 2500 này nó đơn giản, nó dễ làm, dễ nhất trong các loại máy. Thưa quý vị các bạn, tôi chia sẻ với quý vị các bạn toàn bộ cái bước công việc làm từ đầu đến cuối. Xích to
máy phát kích thích, máy phát điện 2500 kW, điện áp 6000V. Cảm ơn quý vị các bạn đã theo dõi video của tôi. Quý vị các bạn ủng hộ tôi bằng cách đăng ký kênh, like và chia sẻ cho những người cùng xem. Và đừng quên nhấn vào nút chuông để nhận thông báo nhất video của tôi các bạn nhé. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.